Thế giới hôm nay xin được chào các bạn. Chó nghiệp vụ, cảnh khuyển, chó cảnh sát là tên gọi dành cho những chú chó được huấn luyện chuyên biệt để hỗ trợ con người trong lĩnh vực hành pháp, quân sự hoặc cứu hộ. Chúng thông minh, dũng cảm nên đã trở thành một lực lượng quan trọng trong việc giúp đỡ và hỗ trợ con người. Tuy nhiên, chỉ có một số ít giống chó thích hợp cho công việc khó khăn này trong số hơn 100 loài chó đang tồn tại trên thế giới ngày nay. Thế đó là những giống nào? Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 10 giống chó chuyên dùng để huấn luyện làm các nhiệm vụ đặc biệt vì chúng thông minh. 10. Labrador, huấn luyện chăm sóc các cựu binh. Còn được gọi là chó lab, đây là giống chó vô cùng phổ biến và được rất nhiều người yêu thích bởi vẻ ngoài hiền lành, thân thiện. Vào những năm 1800, Labrador Retriever được đưa đến châu Âu được huấn luyện để hỗ trợ đi săn và thả mồi về. Hiện nay, chúng là một trong những giống chó được nuôi nhiều nhất tại Mỹ và nhiều quốc gia khác. Do tính cách điềm tĩnh, không hiếu chiến, ngoại hình hòa ái, dễ gần nên Labrador Retriever trở thành giống chó được lựa chọn huấn luyện để hỗ trợ người mù hay còn được gọi là chó dẫn đường và người tàn tật. Ngoài ra, chúng cũng thường được sử dụng nhiều lần trong các lực lượng cảnh sát địa phương với vai trò phụ giúp chứ không phải làm lực lượng tấn công như những giống chó khác. Labrador Retriever được huấn luyện để thực hiện các công việc như truy tìm người bị nạn, tìm kiếm đồ vật, đánh hơi các chất cấm hoặc chất cháy nổ. Chú chó điển hình của giống chó này chính là Sully, chú chó nổi tiếng làm nhiệm vụ bên cạnh cố tổng thống Mỹ George Bush trong giai đoạn cuối đời ông. Năm 2018, khi ông Bush qua đời, chú chó nhỏ này trung thành đến nỗi nó nằm cạnh quan tài ông, không rời, tạo nên một khung cảnh vô cùng cảm động với bất kỳ ai nhìn thấy. Nhưng lúc thế này mới cảm thấy được một số người trong xã hội nhiều khi sống không bằng con chó, phải không các bạn? Sau khi Sully hoàn thành nhiệm vụ bảo quản Bush đến hơi thở cuối cùng, Sully quay về lực lượng cảnh sát và sẽ giúp đỡ hàng trăm các cựu binh khác đang cô độc ở tuổi già. 9. Malinois, chó đặc nhiệm Mỹ. Nếu quan tâm đến những chú chó đặc nhiệm và các bộ phim hình sự Mỹ, ắt hẳn các bạn sẽ không lạ gì với hình ảnh những đặc nhiệm đi trước và một bên chú chó Malinois. Trong khi quân đội Mỹ vẫn sử dụng các loài chó khác như Labrador, Golden Retriever và một số giống khác cho công cuộc tìm kiếm, theo dấu, thì giống chó phổ biến nhất được huấn luyện để trở thành chó chiến đấu là Malinois. Bởi chúng được đánh giá cao về sự dũng mãnh, tốc độ, linh hoạt và năng lực sống sót trong điều kiện nhiệt độ cao. Malinois được mệnh danh là quả tên lửa có lông, Maligator, bởi chúng có khả năng lao nhanh như một viên đạn với vận tốc gần 50 km/h. Đặc điểm nổi bật của những chú chó nghiệp vụ Malinois là khứu giác vô cùng nhạy bén. Chúng có khả năng đánh hơi nhiều loại chất nổ khác nhau và khả năng phát hiện mục tiêu chỉ trong vài giây ở phạm vi bán kính 100 m. Đó chính là lý do vì sao chúng được sử dụng trong việc tháp tùng tổng thống Mỹ trong các chuyến công du. Chúng ta có thể thấy rõ điều này trong 2 chuyến đến Việt Nam của cựu tổng thống Mỹ Obama hồi tháng 5 2016 và tổng thống Donald Trump tham dự hội nghị APEC tại Đà Nẵng năm 2017. Bên cạnh lực lượng nhân viên an ninh, mật vụ dày đặc là đội chó nghiệp vụ khai chiến với những chú siêu khuyển Malinois. Không những thế, giống chó này cũng đã từng góp phần giúp quân Mỹ tiêu diệt trùm khủng bố IS Abu Bakr al-Baghdadi, buộc y phải kích nổ chiếc khối thuốc nổ đeo bên mình tự sát vào năm 2011. Và không chỉ có Mỹ, Việt Nam cũng chọn Malinois để đào tạo đội chó nghiệp vụ của lực lượng biên phòng. Tuy nhiên không đơn giản để có được những chú chó đặc nhiệm Malinois. Đội đặc nhiệm khuyển Mỹ được tuyển mộ trực tiếp từng con ở châu Âu và khắp thế giới, đưa về Mỹ huấn luyện đến cấp độ cao nhất. Ước tính mỗi con chó và công tác huấn luyện nó ngốn cả ngân sách quân đội Mỹ 4.000 đô la Mỹ một năm, hơn 950 triệu đồng. Nếu tính cả các thiết bị chuyên dụng đi kèm, chi phí này phải tăng thêm vài chục ngàn đô la Mỹ nữa. 8. German Shorthair Pointer. Đây là một giống chó săn lông ngắn được phát triển vào cuối thế kỷ 19 tại Đức cho mục đích săn bắn. Chúng rất linh hoạt, có thể hoạt động tốt ở nhiều loại địa hình, từ rừng rậm đến ao hồ. Công việc của German Shorthair Pointer là hỗ trợ truy tìm, đuổi bắt và tha về những con mồi nhỏ. Giống chó này ngày càng được ưa chuộng và hiện nằm trong top 20 giống chó được nuôi nhiều nhất tại Mỹ. German là giống chó thông minh, hoạt bát, yêu lao động. Chúng cũng rất trung thành và yêu thích trẻ em. Tuy nhiên, giống chó này khá bướng bỉnh và còn được hoạt động nhiều. Chính vì điều này mà German thường được huấn luyện cho mục đích đánh hơi do tìm bom mìn, chất nổ, tìm kiếm nghi phạm, trinh sát. Với biệt danh kẻ chỉ điểm, chúng có khả năng phát hiện các mục tiêu cũng như kẻ địch trên chiến trường. Nhờ hình thể nhỏ gọn, sự nhanh nhẹn, linh hoạt, German là giống chó được sử dụng nhiều trên chiến trường, đặc biệt trong các cuộc chiến tại Trung Đông của Anh và Mỹ. Tuổi thọ của giống chó này tương đối cao, khoảng từ 12 đến 15 năm. 7. Boxer Dog. Ở vị trí thứ 7 là chó võ sĩ Boxer. Boxer từng là giống chó phục vụ trong quân đội trong cả Thế chiến thứ nhất và 2 nên không quá khó hiểu khi chúng nằm trong danh sách 10 giống chó chuyên dùng để huấn luyện làm các nhiệm vụ đặc biệt vì chúng thông minh. Cái tên võ sĩ của chó Boxer bắt nguồn từ cách chiến đấu, sử dụng nhiều hai chân trước của chúng, khiến người ta liên tưởng đến những võ sĩ quyền Anh.
Ngoài việc sử dụng cho mục đích thi đấu, chó boxer còn được dùng để săn thú, săn gia súc hay trông giữ nhà cửa. Giống chó này được rất nhiều người yêu thích và đứng thứ 8 trong số các giống chó được nuôi nhiều nhất tại Mỹ. Với ngoại hình tương đối bặm trợn, hung dữ và được lai tạo với mục đích chiến đấu, nên chúng cũng luôn là nỗi sợ hãi với tội phạm. Chó boxer từng rất được ưa chuộng trong lực lượng quân đội Đức và thời chiến. Chúng được dùng làm các nhiệm vụ như giao thư, tuần tra trên chiến trường. Ngày nay, chó boxer được huấn luyện để phục vụ trong các lực lượng tuần tra biên giới tại Mỹ. Chúng cũng được huấn luyện để tìm kiếm các chất cấm như ma túy hoặc chất nổ và tấn công khi cần thiết. Sẽ thật là sai lầm nếu bạn có ý định phạm tội trước những chú chó này. Chắc chắn bạn sẽ bị hạ gục nhanh, tiêu diệt gọn bằng một chú chó. 6. Airedale Terrier. Trong dòng chó sụt thì giống chó sụt Airedale được công nhận là giống chó lớn và cứng rắn nhất. Chúng là một trong những giống chó đầu tiên được sử dụng làm nhiệm vụ cảnh sát và cũng phổ biến trong các đời tổng thống Hoa Kỳ như Theodore Roosevelt, Canfield Collie và Warren Harding. Airedale Terrier được lai giống với loài chó săn rái cá để tăng khả năng bơi lội và săn bắt những chú chuột nhỏ hoặc rái cá bên bờ sông. Từ năm 1904, Nga đã sử dụng giống chó này để giúp đỡ những người bị thương từ chiến trường. Năm 1906, Airedale Terrier được cảnh sát sử dụng cùng với các đội tuần tra tham gia duy trì trật tự trong bến tàu. Và chiến tranh thế giới thứ nhất đã đưa giống chó này lên đỉnh cao của sự công nhận trên toàn thế giới. Những chú chó thông minh này đã thực hiện nhiều nhiệm vụ quan trọng, chuyển thư bao gồm cả trên chiến tuyến, cũng như tìm kiếm những người bị thương và kéo họ ra khỏi chiến trường hoặc dẫn các bác sĩ đến. Ngày nay, Airedale Terrier vẫn được quân đội huấn luyện để phục vụ cho việc truy tìm dấu vết. 5. Doberman Pinscher. Tiếp theo ở vị trí thứ 5 chính là Doberman Pinscher. Đây là giống chó thông minh, trung thành và có khả năng bảo vệ tuyệt vời. Chúng không được biết đến nhiều tại Việt Nam, nhưng cực kỳ phổ biến tại các nước châu Âu, Mỹ và Canada. Giống chó Doberman từng xuất hiện với vai trò là diễn viên chính trong bộ phim riêng của chúng là The Doberman Gang, tạm dịch là băng đảng Doberman. Bộ phim sản xuất vào năm 1972. Sau khi được công chiếu, bộ phim đã đưa tên tuổi của những chú chó Doberman vượt ra ngoài châu Âu, tiến gần hơn đến với Mỹ và Canada. Mở đầu cho thời kỳ giống chó này được phổ biến tại Mỹ. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, Doberman được sử dụng để phục vụ quân đội Đức, có vai trò chó chiến, chó dò mìn, chó cứu hộ và có rất nhiều đóng góp to lớn cho quân đội nước họ. Trong quân đội Mỹ, Cappy, một chú chó Doberman đã cứu sống 250 lính thủy đánh bộ Hoa Kỳ bằng cách báo cho các binh sĩ về cách tiếp cận của quân đội Nhật Bản. Cappy là con chó đầu tiên được chôn cất. Địa điểm chôn cất đó sau này trở thành một nghĩa trang dành riêng cho những con chó chiến phục vụ trong quân đội Hoa Kỳ. Ngoài ra, còn có một bức tượng Cappy bằng đồng ngồi trên đỉnh đài tưởng niệm chiến tranh thế giới thứ hai tại Mỹ. Điều này cho thấy trong chiến tranh, Doberman Pinscher thực sự là một người bạn tốt nhất của con người. Ngày nay, ngoài việc hỗ trợ cảnh sát trong các nhiệm vụ tìm kiếm, cứu hộ, Doberman cũng được sử dụng làm chó trị liệu để hỗ trợ người mù. 4. Young Schnauzer. Một giống chó có nguồn gốc từ nước Đức. Chúng là loại có kích thước lớn nhất trong dòng chó Schnauzer. Giống chó này được lai giống thành công vào khoảng thế kỷ 17 với mục đích ban đầu là bảo vệ các nhà máy và trang trại. Khi Thế chiến thứ nhất và thứ hai nổ ra, Young Schnauzer được huấn luyện để phục vụ trong quân đội và trở nên phổ biến từ đó, cả trong quân đội Đức và các nước đối thủ. Young Schnauzer đầu tiên đến Hoa Kỳ vào cuối năm 1920, mặc dù nó không được phổ biến cho đến đầu năm 1930. Giống chó này có tính cách khá điềm tĩnh, chúng thông minh, linh hoạt và có ý thức bảo vệ lãnh thổ rất cao. Khi được huấn luyện một cách chuyên nghiệp, giống chó này có khả năng tuân thủ mệnh lệnh cao, trung thành và làm việc rất hiệu quả. Young Schnauzer có chiếc mũi đặc biệt nhạy bén nên được huấn luyện cho mục đích cứu hộ, tìm người bị nạn, theo dõi nghi phạm, truy tìm dấu vết bom hay chất cấm tại các khu vực công cộng. Hiện tại trong quân đội Đức, giống chó này vẫn là những chú chó cảnh sát và quân đội nổi tiếng bởi tài năng và những đóng góp của mình. 3. Rottweiler. Rottweiler là một trong tứ đại quốc khuyển của Đức, gồm Rottweiler, Berger, Doberman và Limburger. Giống chó này được lai tạo thành công vào năm 1800 từ giống chó Nga Ý. Loài chó được biết đến như quân khuyển trong các quân đội La Mã. Dù vẻ ngoài trông hơi dữ dằn, nhưng Rottweiler lại là loài chó khá điềm tĩnh. Chúng đặc biệt thông minh và cực kỳ trung thành với chủ nhân. Ngoài ra, chắc do thừa hưởng gen chiến binh di truyền từ tổ tiên của mình nên chúng có khả năng chiến đấu và khả năng chịu đựng thương tích tốt. Nhờ sự dẻo dai, điềm tĩnh, sức chiến đấu tốt, Rottweiler được huấn luyện và phục vụ trong các lực lượng cứu hộ, lực lượng an ninh, cảnh sát, quân đội, phục vụ cho những công việc như trinh sát, canh gác, bảo vệ, do tìm người bị nạn. Ngoài ra, Rottweiler còn được huấn luyện làm chó dẫn đường cho người mù. Lực lượng cảnh sát Việt Nam cũng đang huấn luyện sử dụng 5 giống chó phục vụ điều tra phá án, tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn. Trong đó, giống chó Rottweiler được huấn luyện để trang bị cho các đơn vị trại giam, làm công tác canh gác bảo vệ.
2. Bloodhound. Nói về những chú chó thông minh được huấn luyện để làm các nhiệm vụ chuyên biệt, không thể thiếu cái tên Bloodhound. Loài chó có tài năng đặc biệt đó là đánh hơi. Do Bloodhound được tạo ra khi nhân giống từ nhiều loài chó săn có thiên vọng về khứu giác như chó săn cáo của Mỹ, Anh, chó săn gấu trúc, chó săn Bavarian. Trong những năm cuối thế kỷ 19, chó đánh hơi thường được dùng để làm mẫu vẽ cho các họa sĩ nổi tiếng. Tại Mỹ, giống chó này được công nhận vào giữa năm 1800. Với một khứu giác nhạy bén, Bloodhound được sử dụng trong các lực lượng cảnh sát, kiểm lâm để truy tìm dấu vết tội phạm, người mất tích, người bị nạn, các loài động vật quý hiếm. Với bản tính điềm đạm và bền bỉ của mình, chúng có thể đánh hơi liên tục trong nhiều giờ liền, vượt qua nhiều dặm đường để hoàn thành công việc. Bloodhound cũng được sử dụng trong việc điều tra án mạng, xác định nghi phạm, tìm kiếm bằng chứng. Nhờ thế mà chúng được mệnh danh là chó thám tử. Và chiến tích nổi trội của giống chó này chính là giúp truy tìm và tóm gọn tên giết người hàng loạt Jack, hay còn gọi là Jack Fantasy. 1. German Shepherd. Cuối cùng trong danh sách này là một trong tứ đại quốc quyền của Đức, chó Berger. Trong bảng xếp hạng của các giống chó thông minh nhất, chúng được xếp hạng 3, chỉ sau Border Collie và Poodle. Berger có khả năng học các nhiệm vụ đơn giản chỉ sau 5 lần nhắc lệnh và tuân thủ lệnh đầu tiên trong 95% trường hợp. Chính bởi khả năng học hỏi nhanh chóng cùng với khứu giác vô cùng nhạy bén, thậm chí còn nhạy hơn cả máy móc hiện đại, nên chó Berger thường xuyên được sử dụng trong lực lượng cảnh khuyển, trong các lực lượng bảo vệ, cảnh sát, quân đội ở nhiều nước trên thế giới, phục vụ cho việc đánh hơi, tìm kiếm dấu vết tội phạm và rà soát chất nổ, ma túy. Zuwagui là chú cảnh khuyển có công phát hiện được nhiều ma túy nhất trong lịch sử Mexico, cũng là một thành viên ưu tú thuộc giống Berger. Ở Việt Nam, chó Berger chỉ thực sự phổ biến trong giới chơi chó sau khi bộ phim Rex, chú chó thám tử được công chiếu. Khi đó nhiều người đều bị ấn tượng bởi ngoại hình và trí khôn của giống chó này. Hiện chó Berger được nuôi rất phổ biến làm thú cưng, chó trong nhà, bảo vệ và là một phần không thể thiếu trong lực lượng cảnh sát, quân đội của Việt Nam. Video đến đây là kết thúc rồi. Hãy like, share nếu bạn thích nội dung hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!